Chiến vũ khí kỳ quái nhưng đầy sức mạnh của người cổ đại. Chào các bạn, chúng ta đều biết chiến tranh luôn xuất hiện ở bất kỳ thời đại nào trong quá trình phát triển của con người. Nếu ngày nay, các loại vũ khí phục vụ cho chiến tranh là súng ống, bom đạn, vậy các bạn có thắc mắc, người cổ đại sử dụng các loại binh khí nào để tự vệ và chiến đấu với kẻ thù? Nếu bạn nghĩ đến gươm giáo hay thậm chí là những loại binh khí thô sơ thì các bạn lầm to rồi đấy. Người cổ đại của chúng ta có một khối óc thông minh hơn chúng ta nghĩ, và các loại binh khí mà họ sáng tạo ra cũng sẽ làm cho bạn kinh ngạc không thôi. Nếu các bạn còn đang loay hoay không biết đó là loại vũ khí nào thì thế giới hôm nay mời các bạn cùng xem video. Các bạn sẽ biết được 9 loại vũ khí kỳ quái nhưng đầy sức mạnh của người cổ đại. 9 vũ khí kỳ quái nhưng đầy sức mạnh của người cổ đại. 9. Quạt chiến Tessen. Nếu bạn là fan của những bộ phim kiếm hiệp Trung Quốc, có lẽ bạn đã không ít lần được nhìn thấy loại binh khí này. Dù rằng có nguồn gốc từ Nhật Bản, Tessen hay còn được gọi là thiết phiến, một loại quạt chiến lợi hại, chủ yếu được các ninja nữ, samurai sử dụng khi chiến đấu trong thời phong kiến ở Nhật Bản. Loại vũ khí chết người này có khả năng sát thương cao, khác với vẻ ngoài mềm mại, nữ tính, tự như chiếc quạt gấp bình thường và vô hại, nhưng kỳ thực Tessen được làm từ thép vô cùng sắc bén và được sử dụng như một loại vũ khí để tấn công bất ngờ khi giao chiến. Vì vẻ duyên dáng mềm mại bên ngoài nên các đối thủ thường dễ bị đánh lừa, đôi khi phải bỏ mạng trong đau đớn. 8. Fireland. Có thể nhiều người sẽ không tin nhưng sự thật là Trung Quốc là quốc gia đầu tiên phát triển loại súng máy cổ xưa mang tên Fireland. Vào thế kỷ thứ 10, họ đã thiết kế một quả pháo bắn chất độc hoặc một viên đạn ở cự ly chưa tới 1 mét. Phiên bản đầu tiên của loại vũ khí này chỉ bao gồm các thanh tre nhồi cát gắn vào lưỡi giáo. Vũ khí này dùng để làm lóa mắt đối thủ, tạo lợi thế cho người sử dụng. Khi công nghệ phát triển hơn, các Fireland được đúc bằng kim loại và trang bị thêm đạn và tiêu độc. Các cột lửa tạo ra từ chúng có thể cao tới 3,5 mét. Hóa chất còn được trộn với đạn pháo để tăng sát thương cho đối phương. Dường như người cổ đại cũng biết chạy đua vũ trang như chúng ta ngày nay nhỉ? 7. Chakram. Đây là một loại vũ khí ném có nguồn gốc ban đầu ở Ấn Độ. Chakram có nghĩa là vòng tròn và nó được chế tác từ vật liệu như sắt, thép, đồng thau với các cạnh ngoài sắc bén như dao cạo. Chakram được sử dụng bằng cách ném theo chiều dọc với uy lực lớn. Nó có thể sát thương cánh tay và chân của kẻ địch. Nếu sử dụng trong các trận đánh ở khoảng cách gần, Chakram có khả năng cắt cổ họng hoặc chém đứt cánh tay của kẻ địch chỉ trong một đòn duy nhất. Và nếu bạn đã xem qua Thân Điêu Đại Hiệp, chắc chắn bạn sẽ không quên anh chàng Dương Quá đã phải khổ sở như thế nào khi tỉ thí với Kim Luân Pháp Vương, cùng loại binh khí rất giống Chakram. 6. Madu. Theo quy định, các thầy tu khổ hạnh Fakir của người Hồi giáo và Hindu không được phép mang vũ khí. Vì vậy, họ buộc phải tự tạo ra binh khí để bảo vệ bản thân. Nhưng các bạn hãy nghĩ xem, những thầy tu sẽ tạo ra những loại binh khí như thế nào? Có lẽ các bạn cũng sẽ như thế giới hôm nay không ngờ rằng hai chiếc sừng sơn dương gắn vuông góc với nhau sẽ tạo ra một loại vũ khí đáng sợ có tên gọi là Madu, nghĩa là sừng của Fakir. Loại binh khí này phù hợp cho các cú đâm, chọc ở cự ly gần và được các Fakir chủ yếu sử dụng cho tự vệ. Loại binh khí này trước đây được dùng trong việc tập luyện môn võ Silambam truyền thống Ấn Độ. Tuy nhiên, môn võ này đang dần mai một do lệnh cấm sử dụng sừng hươu, sơn dương và Madu giờ chỉ còn trong lịch sử. 5. Móng vuốt Tekokage. Xuất thân từ Ấn Độ, Tekokage là một loại vũ khí cầm tay giống như móng vuốt của nhân vật Wolverine. Đây là một loại vũ khí cổ xưa nổi tiếng được các ninja ở Nhật Bản sử dụng từ thời Trung Cổ để tự vệ. Nhằm chống lại các đối thủ cầm kiếm, chúng thường được làm từ nhôm, sắt, thép với hình dạng sắc nhọn như móng vuốt của loài gấu. Tekokage trở thành vũ khí phòng thủ đắc lực, giúp ninja nhanh chóng cản phá được những đòn tấn công bằng kiếm của kẻ địch. Đặc biệt, khi được chế tạo với kỹ thuật điêu luyện, Tekokage thậm chí còn có thể làm hỏng áo giáp của đối phương. Thử tưởng tượng nếu chẳng may bị móng vuốt Tekokage đâm trúng thì sẽ như thế nào nhỉ? Sotel. Thay vì làm những thanh kiếm thẳng và dài như đa số các quốc gia khác trên thế giới, người Ethiopia cổ đại là cái sự sáng tạo đến nay mà chúng ta vẫn chưa thể giải thích được. Họ đã làm các thanh kiếm lưỡi hai cong một cách khó hiểu, được gọi là sotel. Hình dáng của kiếm khiến việc chống đỡ rất khó khăn, kể cả khi dùng khiên. Nhưng trái ngược với dáng vẻ khá ngầu của nó, các sotel rất khó sử dụng
do chuôi cầm quá nhỏ và lưỡi quá to. Việc rút kiếm ra khỏi vỏ cũng là một trong những vấn đề, khiến cho loại vũ khí này được cho là vô dụng. Hầu như công dụng duy nhất của Sotel là để trang trí hoặc để lấy lè với gái. 3. Haladi. Sở hữu cấu tạo đặc biệt, Haladi là tên gọi của con dao găm hai lưỡi, vũ khí có nguồn gốc từ Ấn Độ thời cổ đại, sau đó nhanh chóng lan rộng sang Syria. Haladi chủ yếu được các chiến binh sử dụng khi giao chiến. Các chiến binh Rajput thường sử dụng loại dao nguy hiểm này để đâm hoặc chém kẻ thù. Cấu tạo của Haladi bao gồm một con dao hai lưỡi cong sắc bén, được nối với nhau bằng tay cầm ở giữa. Một số loại thậm chí còn được trang bị thêm đinh nhọn, tạo thành thứ vũ khí đáng sợ có tới 3 lưỡi. Tuy có vẻ ngoài quái dị, nhưng Haladi hoàn toàn có thật, và chúng cũng đã ít nhiều được các nhà đạo diễn đưa lên màn ảnh ở các bộ phim cổ đại, với vai trò là một công cụ đắc lực của các chiến binh. 2. Sodegarami. Sodegarami có nghĩa là dây trói nô lệ và là trang bị của các cảnh vệ thời kỳ Edo của Nhật Bản. Cấu tạo của Sodegarami thực ra rất đơn giản, chỉ gồm các thanh gậy và có gai, và chức năng của chúng thường được dùng để làm rối kimono của mục tiêu. Các cảnh vệ sẽ luôn gậy vào áo kimono, nhanh tay quay vũ khí để cuốn lớp vải và hạ gục kẻ thù mà không gây quá nhiều sát thương. Đây là vũ khí quan trọng dùng để bắt giữ các samurai. Vì theo luật, samurai chỉ có thể bị giết bởi một samurai khác. Do vậy, mà khi một samurai phạm tội, cảnh vệ sẽ sử dụng Sodegarami để hạ mục tiêu mà không phải đổ máu. 1. Urumi. Urumi có lẽ là một trong những vũ khí kỳ dị và độc đáo nhất từng xuất hiện trong lịch sử võ thuật. Tuy nhiên, rất ít người tin rằng thứ vũ khí còn lại giữa roi và kiếm có thể được sử dụng khi giao đấu. Có nguồn gốc ở các bang thuộc miền Nam Ấn Độ. Từ thời đế chế Mauryan, Urumi nổi tiếng là vũ khí cận chiến nguy hiểm với nhiều lưỡi kiếm, được gắn trên một cán duy nhất. Cả hai mặt của kiếm đều được mài sắc để tăng sát thương. Ngay cả khi bạn sử dụng khiên, nó vẫn có thể uốn cong và làm bạn bị thương. Không chỉ nguy hiểm đối với kẻ thù, mà nó còn rất dễ tự gây chấn thương cho chính người sử dụng với những lưỡi kiếm dài, mềm dẻo và cực kỳ khó kiểm soát. Muốn sử dụng được nó, bạn phải có võ công thật sự thâm hậu. Video của chúng ta đến đây là hết rồi. Mọi ý kiến của bạn hãy để lại trong phần bình luận nhé. Nếu bạn cảm thấy thú vị và muốn chia sẻ cho bạn bè người thân của mình cùng xem thì bạn cứ nhấn nút chia sẻ. Và đừng quên đăng ký theo dõi để là người đầu tiên được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!